đánh bại Sông Lam Nghệ An, Hoàng Anh Gia Lai đã thoát khỏi vũng lầy của cuộc chiến sống xuống hạng. Và trong lúc đó, Sông Lam Nghệ An đối diện rõ với nguy cơ đá play-off. Sông Lam Nghệ An nhập cuộc với mục tiêu chiến thắng, đôi khi dưới mộ điệu xứ Nghệ tin rằng thắng lợi sẽ đến tay khi đoàn quân của ông Phan Như Thuật đã nhập cuộc rất thụ động. Và ngay phút thứ 5, đội khách đã làm thót tim khán giả chủ nhà bằng một pha tổ chức rất bài bản. Từ pha tấn công ở trung lộ, Xuân Đại thoát xuống chống trải, đưa dứt điểm trúng chân thủ môn Tiến Dũng. Sự chủ động được đội khách thể hiện sau đó và họ tiếp tục có cơ hội ăn bàn ở phút 15. Nhưng thay vì dứt điểm vào cầu môn đối phương ở khoảng cách 3 mét, Xuân Đại lại lóng ngóng sút như phá bóng cho Hoàng Anh Gia Lai. Sau được kiến tạo của Olaha, bỏ lỡ cơ hội ăn bàn 10 cho Sông Lam Nghệ An. Có những lần cơ hội ăn bàn 10 nhưng không thể tận dụng thành công. Có lẽ không ít khán giả dự đoán rằng Sông Lam Nghệ An sẽ phải trả giá. Cho dù Hoàng Anh Gia Lai khởi đầu khá rời rạc, không có điểm nhấn trong lối chơi, cũng như không tạo được cơ hội ăn bàn nào trong 15 phút đầu. Nhưng vận may đã đến với đội chủ nhà ở phút 19 sau tình huống đá phạt góc. Joao bật cao đánh đầu, đưa bóng đi về phía khung thành Văn Huy, bị vấp ngã lên bóng quận trong người. Văn Huy vẫn không thể phá bóng để Thanh Bình lao tới đệm bóng cận thành, ghi bàn thắng cho Hoàng Anh Gia Lai. Bị dẫn bàn, Hoàng Anh Gia Lai đánh mất sự tự tin nên không còn triển khai được lối chơi mạch lạc, tạo lên áp lực lớn về phần sân Hoàng Anh Gia Lai như trước đó. Tình huống nguy hiểm nhất của đội bóng xứ Nghệ trong thời gian còn lại của hiệp 1 là cú dứt điểm nguy hiểm của Olala ở phút 38, nhưng trung vệ Jairo đã chơi lăn xả. Trận một bàn thua trông thấy cho đội chủ nhà. Về phần mình, Hoàng Anh Gia Lai cũng không tạo được nhiều tình huống ăn bàn đáng nhớ. Duy nhất chỉ có một tình huống nguy hiểm ở phút 36, nhưng Joao lại để bá quyền phá bóng ngay trước mũi giày trong một pha đột nhập vào khu cấm địa. Sang hiệp 2, thế trận diễn ra khá cân bằng. Hai đội chơi ăn miếng trả miếng, nhưng chủ yếu diễn ra ở khu vực giữa sân. Những pha hãm thành, sóng gió được tạo về phía của nhau cũng chỉ đến từ những pha bứt tốc độ của các cầu thủ ngoại hai bên. Dù vậy, cơ hội ăn bàn của Hoàng Anh Gia Lai cũng như là Sông Lam Nghệ An là không có nhiều. Trong đó, Sông Lam Nghệ An chơi rất bế tắc. Dù huấn luyện viên Phan Nhật Thuật thay người liên tục, kể cả tung Rafael vào sân, nhưng Sông Lam Nghệ An cũng không thay đổi được tình thế. Giành chiến thắng với tỷ số xít sao, Hoàng Anh Gia Lai đã có thể thở phào khi ngày càng xa nhóm đua trụ hạng. Trong lúc đó, Sông Lam Nghệ An vẫn phải đứng ở vị trí thứ 13 và suất play-off đã hiện hữu ngay trước mắt.